Nam Mô A Di Đà Phật. Phật thuyết Đại thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giác Kinh, tập 195. Người giảng Lão Hòa Thượng Tịnh Không. Xin mời mở quyển kinh. Khoa hội tờ thứ 27. Kinh văn hạng thứ nhất. Thành tựu diệu độ. Sở tu Phật quốc, khai khuếch quảng đại, siêu thắng độc diệu, kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Đoạn kinh văn này lần trước tuy là đã giảng phân nửa rồi, bởi vì thời gian hết. Hai câu sau cùng này vẫn chưa giảng tỉ mỉ với các vị. Hai câu sau cùng, kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Hai câu nói này vô cùng quan trọng. Ở trong đoạn kinh văn này, ba câu phía trước là nói cương lĩnh, bốn câu phía sau là nói Ngài đã trang nghiêm cõi Phật. Dùng lời nói hiện đại của chúng ta mà nói, chính là hoàn cảnh cư ngụ của họ, hoàn cảnh đời sống tốt đẹp. Nhất là nói đến kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Ngay trên văn tự mà nói, kiến là hưng kiến. Chúng ta bắt đầu cấu tưởng để kiến tạo. Lập là kiến thiết, hoàn thành rồi, thành lập rồi. A Di Đà Phật, thế giới Tây Phương Cực Lạc, ở trong các cõi nước chư Phật, là một cõi nước mới kiến tạo. Giống như ngay trong hoàn cảnh hiện tiền chúng ta cư trụ, có rất nhiều nơi gọi là xã khu xưa, xã khu cũ. Cũng có một số xã khu mới. Thế giới Cực Lạc ở trong cõi nước chư Phật là một cái xã khu mới. Có thể nói là một cái xã khu rất mới. Do đó, trong xã khu cũ có rất nhiều khuyết điểm. Ngài hoàn toàn đem nó đi cải đổi, thay cũ đổi mới. Cái xã khu mới này liền hiện ra vô cùng xinh đẹp, mà nó là nơi chân thật, đáng được chư Phật Như Lai tán thán. Đều ở thường nhiên, vô suy vô biến. Đây là chỗ rất không thể nghĩ bàn. Trong cõi nước chư Phật, cõi thật báo trang nghiêm là thường nhiên, vô suy vô biến. Đây là giống nhau.
cõi phương tiện cùng cõi đồng cư đều là vô thường, chắc chắn không phải là thường nhiên. Ở trong rất nhiều kinh điển, Phật nói với chúng ta, thế gian vô thường, cõi nước không an, cho nên có thành trụ hoại không. Làm gì có thường nhiên. Nó có lúc suy kiệt, có lúc biến hóa rất lớn. Ngày nay chúng ta xem thấy khoa học gia nói với chúng ta, ngay trong thái không có rất nhiều tinh cầu sanh ra. Mỗi ngày đều có. Mỗi ngày cũng có rất nhiều tinh cầu bị già đi, hủy diệt, phát nổ, tiêu mất. Đây đều là ở trên kinh Phật nói hiện tượng vô thường, không an. Sự thật chứng minh thế giới Tây phương cực lạc đặc thù. Cái thế giới này rất kỳ quái, rất đặc biệt. Từ sau khi kiến lập, vĩnh viễn bất biến. Người thông minh, người chân thật thông minh phải tin tưởng lời của Phật. Mỗi câu đều là chân thật, không có vọng ngữ. Nếu như chúng ta nói một chút phương tiện vọng ngữ, có chỗ tốt đối với người, không có chỗ xấu, có được hay không? Không được. Nếu như Phật có một lần nói là lợi ích chúng sanh mà khởi vọng ngữ, chúng ta đối với Thích Ca Mâu Ni Phật, tất cả Pháp 49 năm đã nói, đều có thể đặt nghi vấn đối với Ngài, chưa chắc là chân thật. Chính là bởi vì cái nguyên nhân này, Thích Ca Mâu Ni Phật 49 năm quyết định không nói một câu vọng ngữ. Mỗi câu đều là nói lời thành thật. Trong Kim Cang Bát Nhã đã nói, Như Lai thì chân ngữ giả, chân thì không giả. Thật ngữ giả, thật thì không hư. Như ngữ giả, như chính là những gì nói ra hoàn toàn đúng như sự thật. Nói đến không thêm không bớt, vừa dặn thích hợp. Đây gọi là như ngữ, không vọng ngữ. Chắc chắn không có một câu nói lừa dối chúng sanh. Cho nên thế giới chư Phật mười phương, cõi phương tiện cùng cõi hữu dư đều là vô thường, đều là có biến hoại. Chỉ riêng thế giới cực lạc ở nơi này, cõi phương tiện cùng cõi hữu dư cũng giống như tình hình của cõi thật báo vậy, vĩnh viễn không hoại. Đây là rất không thể nghĩ bàn. Đây là pháp môn khó tin. Không phải phàm phu chúng ta khó tin. Phàm phu chúng ta trái lại rất dễ dàng tin tưởng. Phật nói thế nào thì chúng ta liền tin tưởng thế ấy. Ai khó tin tưởng? Bồ Tát khó tin. Bồ Tát trí tuệ cao hơn so với chúng ta. Bồ Tát nghe Phật nói như vậy, họ không dám tán đồng. Trí tuệ của họ cao hơn so với chúng ta, năng lực của họ lớn hơn so với chúng ta. Mười phương cõi nước chư Phật họ đều xem thấy. Cái họ thấy, nếu như Phật nói kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến, câu nói này các vị phải ghi nhớ. Chuyên nói phương tiện đồng cư, hai loại tịnh độ này. Không phải nói cõi thật báo. Cõi thật báo, tất cả cõi thật báo của chư Phật đều là kiến lập thường nhiên,
vô suy vô biến. Cho nên thù thắng của thế giới cực lạc không phải thù thắng ở cõi thật báo, là thù thắng ở cõi phương tiện, cõi đồng cư. Việc này chúng ta nhất định phải rõ ràng, phải tường tận. Trong đây luôn có một đạo lý. Chân thật là có đạo lý. Tại vì sao thế giới cực lạc, cõi phàm thánh đồng cư, cõi phương tiện hữu dư cũng có thể giống như cõi thật báo vậy? Giả như hai loại tịnh độ này của chư Phật Như Lai không thể sánh được tịnh độ của A Di Đà Phật, chúng ta muốn hỏi, có phải là trí tuệ của chư Phật Như Lai không sánh bằng A Di Đà Phật? Thần thông đạo lực của chư Phật Như Lai không sánh bằng A Di Đà Phật? Quyết định không phải là như vậy. Trên Kinh Đại Thừa, Phật thường nói Phật Phật đạo đồng. Trí tuệ, đạo lực, thần thông, năng lực đều như nhau, đều giống nhau. Tại vì sao? Hai loại chúng sanh, hoàn cảnh y báo khác biệt nhau, lớn đến như vậy. Nguyên nhân này do đâu? Chúng ta có thể nói một câu: trí tuệ, thần thông, đạo lực của Phật giống nhau, phước báo của Phật không giống nhau. Phải có thể từ chỗ này mà quan sát, nghi hoặc của chúng ta liền giải trừ. Chân thật là phước báo không như nhau. Đây chính là tôi vừa rồi ngay trong thí dụ đã nói, tất cả cõi nước chư Phật, hai loại cõi nước này là xã khu cũ. Cư dân tâm bệnh rất nhiều. Thế giới cực lạc là một xã khu mới. Cư dân từ nơi đâu đến? Cư dân bản địa không có người nào, toàn bộ đều là di dân qua. Di dân thì dễ làm việc. Bạn đem điều kiện di dân nghiêm khắc giữ lấy, không phù hợp điều kiện thì cự tuyệt, không để họ qua. Trình độ của cư dân đó liền chỉnh tề. Tây phương tịnh độ, chúng ta đi giảng sanh chính là đi di dân. Điều kiện là gì? Mọi người đọc kinh tịnh độ đều nhiều. Phải đoạn ác tu thiện, phải chuyển mê thành ngộ, phải tâm tịnh thì cõi Phật tịnh. Điều kiện chân thật là tâm thanh tịnh. Do đây có thể biết, người giảng sanh thế giới Tây phương cực lạc, không có người nào mà không tích lũy công đức. Chúng ta thường nói buông xả vạn duyên. Cái vạn duyên này chính là vọng tưởng phân biệt chấp trước. Phiền não tập khí thấy đều buông xả, hồi phục tánh đức của chính mình. Những cư dân này đều có trình độ, đức hạnh tốt như vậy. Hoàn cảnh y báo đương nhiên tốt. Trên Kinh Đại Thừa thường nói y báo tùy theo chánh báo chuyển. Thế giới Tây phương cực lạc cũng không ngoại lệ. Quyết định không thể trái ngược với định luật này. Cái định luật này là chân lý. Hay nói cách khác,
Thế giới Tây Phương, mỗi một người đều tốt, mỗi một người đều không có tự tư tự lợi, đều buông xả danh vọng lợi dưỡng, đều không có tham sân si mãn. Cho nên hoàn cảnh y báo có được thù thắng như vậy. Đạo lý chính ngay chỗ này. Lần trước chúng ta ở hiệp hội Quy Y Hồi giáo, không phải hiệp hội truyền đạo. Ở nơi đó chúng ta cử hành một buổi tọa đàm. Có một vị đại đức nêu lên một vấn đề. Ông nói trong Hồi giáo gọi là thiên viên, thiên quốc, cùng thế giới Tây Phương Cực Lạc có giống nhau hay không? Tôi trả lời với ông ấy là như nhau. Ông ấy hỏi tôi ở chỗ nào. Tôi nói chính ngay chỗ này. Lời nói này là thật, không phải là giả. Thế giới Tây Phương Cực Lạc ở chỗ nào vậy? Chính ngay chỗ này. Chỉ cần tâm địa của chúng ta thanh tịnh, quốc độ mà chúng ta cư trụ chính là Cực Lạc Tịnh Độ. Nếu như chúng ta vẫn cứ y cũ, còn có vọng tưởng phân biệt chấp trước, ở nơi này của chúng ta chính là thế giới ta bà. Cảnh tùy tâm chuyển. Nhất định phải hiểu được cái đạo lý này. Đặc biệt là chúng ta nhận được tin tức từ trên Kinh Hoa Nghiêm. Phật nói với chúng ta chân tướng của vũ trụ nhân sanh ở trong Kinh Hoa Nghiêm. Kinh điển này nói với chúng ta thế giới vốn dĩ là nhất chân. Nhất chân pháp giới. Tại vì sao có thể biến thành 10 pháp giới? Tại vì sao có thể biến thành 6 cõi luân hồi? Đó là do con người làm ra. Mà còn nói với bạn, đó không phải là chân tướng sự thật. Đó là huyễn tướng của sự thật, không phải chân thật. Trên Kinh Bát Nhã nói như mộng huyễn bào ảnh, như lộ cũng như điện. 6 cõi 10 pháp giới là huyễn tướng, không phải là chân tướng. Chân tướng là pháp giới nhất chân, là chính chúng ta có thể nói không tỉ mỉ, không cẩn thận, đọa lạc ở trong vọng tưởng phân biệt chấp trước, đem cái nhất chân vốn có của chúng ta biến thành hư huyễn. Sự việc này chính là như vậy. Thế giới Cực Lạc là pháp giới nhất chân. Thế giới Hoa Tạng là pháp giới nhất chân. Tôi đem thiên quốc trong tôn giáo của họ cũng đưa đến pháp giới nhất chân, là bình đẳng. Vấn đề của hiện tại làm thế nào hồi phục xã hội bình thường của chúng ta. Hoàn cảnh đời sống bình thường. Tôi nghĩ đây là thế gian này của chúng ta không phân chia cõi nước, không phân chủng tộc, không phân tôn giáo. Mỗi một người đều đang mong cầu, đều đang ngưỡng vọng. Chúng ta mong cầu, đặc biệt ở vào ngày nay, mong cầu thế giới hòa bình, xã hội an định.
Bởi vì xã hội thực tế là quá không an định. Thế giới thực tại là không thái bình. Mỗi một người sống ở cái thế gian này, ngày ngày đều có cảm giác nguy cơ. Cũng chính là nói thân tâm không an ổn. Đời sống vật chất qua được có tốt hơn, tâm lý bất an, tâm tình không an định. Bạn liền nghĩ tưởng xem đời sống tinh thần của họ khổ đến cỡ nào. Cái sự việc này chúng ta trong lúc giảng giải đã nói qua rất nhiều lần. Chánh trị không thể giải quyết. Thích Ca Mâu Ni Phật có bối cảnh chánh trị rất tốt, có điều kiện rất tốt. Từ chánh trị, Ngài biết được cái này không thể giải quyết được vấn đề, buông bỏ. Dùng quân sự để trấn áp cũng không thể giải quyết. Ghi chép trên kinh điển, khi Thế Tôn còn trẻ, võ nghệ siêu quần. Ngài là tướng quân, Ngài là nguyên soái, Ngài cũng buông bỏ hết. Vì sao vậy? Không thể giải quyết được vấn đề xã hội. Kinh tế khoa học kỹ thuật của hiện tại, nó đã mang đến cho chúng ta cái gì? Việc này chúng ta quá rõ ràng rồi. Không thể giải quyết vấn đề. Chân thật giải quyết vấn đề là giáo dục. Cho nên Thích Ca Mâu Ni Phật không chỉ là Thích Ca Mâu Ni Phật, gần như xưa nay trong ngoài, bao gồm tất cả thánh hiền, thần thánh, đều chọn lấy giáo dục. Đều là từ công tác vĩ đại này. Chân thật là công tác cứu độ tất cả chúng sanh. Các ngài làm cái việc này. Loại công tác này, dùng cách nói của người hiện tại, chính là giáo dục xã hội đa nguyên văn hóa. Có người hỏi, những đại thánh đại hiền này có đại trí tuệ, có đại năng lực, từ nơi công tác vĩ đại này, hà tất phải trải qua đời sống khổ đến như vậy? Thích Ca Mâu Ni Phật cả đời đã thị hiện 3 y 1 bát, nửa ngày ăn 1 bữa, dưới gốc cây ngủ 1 đêm. Tại vì sao trải qua ngày tháng khổ như vậy? Có người đến hỏi tôi. Đáp án của tôi rất đơn giản. Singapore có một cư sĩ Hứa Triết, bà đã nói được rất hay, liền đem cái đáp án này nói ra rồi. Bạn xem, khi bà đến nơi đây để biểu diễn, cư sĩ Lý Mộc Nguyên hỏi bà, tại vì sao bà không may một bộ quần áo mới để mặc? Y phục của bà đều là nhặt ra từ trong thùng rác, người khác bỏ đi không cần nữa, bà nhặt mang về giặt sạch sẽ, chính mình mặc. Không vừa thì bà sửa lại một chút. Trước giờ chưa từng may một bộ quần áo mới. Lý Mộc Nguyên hỏi bà vì sao? Đáp án của bà rất hay. Tôi mỗi ngày cùng với những người nghèo khổ này, người rất nghèo, cùng qua lại ở chung với họ. Đời sống của ta nếu tốt hơn so với họ, tâm của ta không an. Đây là thật. Không những chính mình tâm không an, những người cùng khổ này xem thấy e ngại, cần phải trải qua đời sống giống như họ. Đây là Phật nói, đáng dùng thân gì để độ thì hiện ra thân đó để độ, mới có thể đạt được tâm hoan hỷ của chúng sanh. Cho nên Thích Ca Mâu Ni Phật, bạn xem Giê-xu Cơ Đốc, Mohammed cùng Khổng Lão Phu Tử của Trung Quốc, đều là trải qua đời sống
ở mức thấp nhất. Bởi vì người khổ thế gian này nhiều, người bần cùng nhiều, cần phải kết thành một mảng với người đại đa số, mới có thể thúc đẩy giáo dục của Thánh Hiền. Đây là một mảng khổ tâm của những người đó. Chúng ta phải có thể thể hội. Sống vào cái thời đại này, chúng ta phải có thể hy sinh tất cả, hưởng thụ văn minh vật chất. Chúng ta phải trải qua đời sống thanh khổ, cùng dân nghèo kết thành một mảng, đem giáo huấn của Thánh Hiền giới thiệu cho họ, họ mới có thể hoan hỷ tiếp nhận. Giáo dục phải bắt đầu vào từ chỗ nào? Phật Pháp dạy từ tịnh nghiệp tam phước. Phật nói ở trong Kinh Quán Vô Lượng Thọ Phật, ba điều này là ba đời chư Phật chánh nhân tịnh nghiệp. Chúng ta biết phải nên dạy từ chỗ này. Dạy hiếu thân, dạy tôn sư, dạy người phải bồi dưỡng tâm từ bi, phải tu thập thiện nghiệp. Làm từ cái chỗ này. Phật là như vậy mà dạy chúng ta. Khổng Lão Phu Tử cũng là như vậy mà dạy chúng ta. Học thuyết của Khổng Mạnh, tổng cương lĩnh chính là ở chương phía trước của Đại học. Đại học Chi Đạo, tại Minh Minh Đức, tại Thân Dân, tại Chỉ Ư Chí Thiện. Cương lĩnh giáo học của Khổng Mạnh chính mấy câu này. Đại là đại nhân. Học là học vấn. Ở trong Phật Pháp nói học là giác ngộ. Đại nhân nhà Nho gọi là thánh nhân. Đại nhân nhà Phật gọi là Phật Bồ Tát. Hay nói cách khác, đạo của chư Phật Bồ Tát Thánh Hiền ở chỗ nào? Ở Minh Minh Đức. Minh Minh Đức là tự hành, thân dân là hóa tha. Đức là đức hạnh. Tự tánh chúng ta đầy đủ trí tuệ, đức tướng. Học tập của chính chúng ta không có gì khác biệt, chẳng qua là hồi phục trí tuệ đức tướng vốn đầy đủ trong tự tánh mà thôi. Chúng ta cầu học. Học Phật là vì cái gì? Mục tiêu luôn phải rõ ràng. Người xưa chúng ta đã nói, đọc thư chí tại Thánh Hiền. Vậy thì không sai. Bạn đọc sách cầu học vậy là vì cái gì? Không phải vì thăng quan phát tài, cũng không phải vì có một năng lực, kỹ thuật tương lai ở trong xã hội có thể phát tài.
có thể mưu sinh. Không phải như vậy. Đọc sách mục đích là phải làm thánh nhân, làm hiền nhân. Mục đích của học Phật là phải làm Phật, làm Bồ Tát. Mục tiêu phải làm rõ ràng. Phàm là giảng sanh đến thế giới Tây Phương Cực Lạc, những người này mục đích của họ rõ ràng, đều là đi làm Phật, đều là đi làm Bồ Tát. Phật Bồ Tát, cõi phàm thánh đồng cư, đương nhiên là kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Họ không phải là phàm phu. Nếu như chúng ta có thể nghĩ đến cái tầng này, nghi hoặc ở trong đây liền không còn. Biết được cõi phàm thánh đồng cư của họ thù thắng là lý đương nhiên. Quay đầu nhìn lại chúng ta ngày nay, làm thế nào xây dựng xã hội của chúng ta? Chúng ta không dám so bì với Phật Bồ Tát. Hy vọng xã hội của chúng ta tốt đẹp hơn một chút. Thế giới chân thật có thể đạt đến hòa bình. Đây là chúng ta thay chúng sanh thế giới ta bà để cầu phước. Thế là chúng ta không thể không chú trọng đến giáo học của Nho Phật. Làm thế nào hồi phục minh đức của chúng ta? Làm từ chỗ nào? Cũng là từ hiếu thân tôn sư. Nhà Nho nói hiếu đạo. Các vị đọc Luận Ngữ thì liền tường tận. Nói sư đạo, trong Luận Ngữ câu đầu tiên, học nhi thời tập chi, bất diệt thuyết hồ. Cái học đó là cầu học. Mỗi ngày không ngừng đang học tập. Bạn đạt được pháp hỷ, đạt được pháp lạc. Thế nhưng nhân vô chí, tắc bất lập. Lập là kiến lập. Bạn tuy là dụng công cầu học, đến sau cùng vẫn là trống không, vẫn là chưa kiến thọ. Cần phải trước tiên có mục tiêu. Cũng giống như Phật dạy chúng ta, trước tiên phải phát tâm Bồ Đề. Nhà Nho nói trước tiên phải lập chí. Lập chí làm thánh hiền. Nhà Phật phát tâm Bồ Đề chính là lập chí làm Phật. Chí không lập, bạn nghe đời này công phu sẽ không có lực. Người không thể không có chí. Lập chí, trên cầu hạ hóa. Hạ hóa là thân dân. Thượng cầu phải chỉ ư chí thiện, hạ hóa cũng phải chỉ ư chí thiện. Đây là chân trí tuệ. Thượng cầu là làm thánh, làm hiền, làm Phật, làm Bồ Tát. Hạ hóa là giúp đỡ tất cả chúng sanh, giúp chúng sanh chuyển ác thành thiện, giúp chúng sanh chuyển mê thành ngộ, giúp chúng sanh chuyển phàm thành thánh. Vậy mới gọi là chỉ ư chí thiện. Cho nên sau cùng nói tri chỉ nhi hậu hữu định. Tâm của chúng ta hiện tại vì sao không thể định lại được?
một ngày từ sớm đến tối nghĩ tưởng sằng bậy. Bởi vì bạn không tri chỉ, bạn không hiểu được chỉ ư chí thiện. Nếu bạn chân thật hiểu được chỉ ư chí thiện, đem chí hướng mục tiêu của bạn đều định ở chỗ này, tâm của bạn định rồi. Ở nhà Phật nói, bạn liền được tam muội. Được tam muội là như thế nào? 6 căn tiếp xúc cùng với cảnh giới 6 trần bên ngoài, không động tâm. Trong có thể không động tâm, ngoài không bị mê hoặc. Nhà Nho nói, tri chỉ nhi hậu hữu định. Bạn không tri chỉ thì bạn làm sao có thể được định? Định nhi hậu năng tịnh, tịnh nhi hậu năng an. Thân tâm an ổn, an nhi hậu năng lự. Cái lự đó là gì? Lự là trí tuệ. Nhà Phật gọi là thường sanh trí tuệ, không sanh phiền não. Cái lự đó là trí tuệ. Lự nhi hậu năng đắc. Đắc là gì vậy? Đắc là quả vị của thánh nhân. Cái đắc đó chính là thông thường chúng ta gọi là chứng quả. Bạn xem qua nhà Nho nói, cùng Phật Pháp nói có phải là như nhau không? Cho nên chúng ta ngày nay quan trọng nhất, từ nhỏ chúng ta không có người dạy chúng ta. Giáo dục gia đình chúng ta mất đi rồi. Giáo dục học đường, trong trường học chỉ có dạy một số khoa học kỹ thuật. Giáo dục nhân văn không có. Nhân văn là dạy chúng ta làm thế nào để làm người, làm thế nào ở chung với mọi người. Không có giáo dục nhân văn. Giáo dục xã hội, xem qua báo chí tạp chí của hiện tại, truyền hình, phát thanh, phim ảnh, hí kịch. Vậy chúng ta cái gì? Giáo dục tôn giáo chỉ có hình thức. Cúng tế trên hình thức. Đối với giáo học của kinh điển thì xem thường. Thiên hạ vì sao mà không loạn? Xã hội làm sao có thể tường hòa? Đại vấn đề. Quá khứ ngay người nước ngoài, tiến sĩ Thăng Ân Tị nước Anh đều đã giác ngộ đến, muốn giải quyết vấn đề xã hội của thế kỷ 21, chỉ có học thuyết Khổng Mạnh cùng Phật Pháp Đại Thừa. Đây là học giả nổi tiếng của thế giới, cho chúng ta một khải thị vĩ đại. Chúng ta làm thế nào cứu chính mình, làm thế nào cứu xã hội, cứu chúng sanh, cần phải quay đầu lại, hướng về học thuyết Khổng Mạnh, Phật Pháp Đại Thừa để tìm cầu, để học tập. Trước tiên chúng ta phải bổ túc chính mình, đành phải dùng bổ túc giáo dục. Y theo quan niệm lý luận giáo học của Nho Phật, quá trình của giáo học
Bắt tay vào từ chỗ nào? Bắt tay vào từ đoạn phiền não. Nhà Nho nói cách vật chí tri. Vật là gì vậy? Vật là dục vọng. Vật dục. Bạn xem xã hội hiện tại, không luận một quốc gia nào, một khu vực nào, lòng người, xã hội, quan niệm sai lầm phổ biến, tranh giành đoạt lợi. Cho rằng đây là bản lĩnh. Tứ tình túng dục. Hiện tại cả thể xã hội là 8 cái chữ này. 8 cái chữ này tiếp tục phát triển, chính là ngày tàn thế giới. Nếu như không thể nào ngăn phòng có hiệu quả, ngày tàn thế giới là chắc chắn không thể nào tránh khỏi. Phương pháp có hiệu quả chính là giáo huấn của Nho Phật. Nho cùng Phật, cái đầu tiên về chúng ta là đoạn phiền não. Nhà Nho về chúng ta từ nơi tứ tình túng dục, tranh giành đoạt lợi. Ở trong nội tâm của chính mình phải luôn phản tỉnh, làm công phu khắc phục chính mình. Chữ cách chính là cách đấu. Phải cùng phiền não tập khí của chính mình mà tác chiến. Bạn phải đánh thắng thì mới được. Khắc chế vật dục của chính mình. Buông xả danh vọng lợi dưỡng. Buông xả tham sân si mạng. Vậy thì mới có thể quay đầu. Có câu quay đầu là bờ. Quay đầu chính là thánh, chính là hiền. Quay đầu chính là Phật, Bồ Tát. Cách vật rồi, sao chí tri? Lời nói này quan trọng. Phiền não chân thật phục được rồi, đoạn dứt rồi, trí tuệ của bạn mới hiện tiền. Phiền não không đoạn, con người này ở trong Phật Pháp nói nhiều nhất chỉ có chút thông minh nhỏ, thế trí biện thông, chẳng qua như vậy mà thôi. Không có trí tuệ, thế trí biện thông không thể cải tạo vận mạng của bạn. Trí tuệ có thể cải tạo vận mạng của bạn. Sau khi khắc phục phiền não, bạn mới có trí tuệ. Có trí tuệ rồi, bạn mới biết tu thân. Dùng phương pháp gì để tu thân? Tư tưởng của bạn, kiến giải của bạn, hành vi của bạn, ngôn ngữ của bạn phải tương ưng với thập thiện nghiệp đạo. Đây là tu thân. Trái ngược với 10 nghiệp thiện là sai lầm, lỗi lầm, tội nghiệp. Ngày nay chúng ta y theo thập thiện nghiệp đạo kinh, chúng ta cũng giảng rồi, cũng ngày ngày đang đọc. Tại vì sao vẫn không thể quay đầu lại vậy? Không có trí tuệ. Tại vì sao không có trí tuệ?
phiền não chưa đoạn. Luôn phải nghĩ tưởng, tại vì sao từ trước người xưa làm có hiệu quả, hiện tại chúng ta làm không có hiệu quả. Người xưa có thứ lớp, từng bước mà học tập. Cho nên tôi thường hay dặn dò các đồng tu, chúng ta cái cửa ải thứ nhất không cách gì đột phá, cho nên nói tu hành thì khó khăn. Cái cửa ải thứ nhất là gì? Tự tư tự lợi. Cái sự việc này nếu không thể buông xả, không luận là Nho là Phật, chúng ta đều không tiến vào được. Đem tự tư tự lợi buông bỏ đi, cửa Phật, cửa của nhà Nho liền rất dễ dàng bước vào. Bạn mới có thể vào cửa, mới có thể đăng đường mà vào nhà. Chỉ cần có chút nào ý niệm tự tư tự lợi thì bạn không được. Hôm nay có một vị đồng tu đến hỏi tôi. Ông là người kinh doanh. Ông nói chúng tôi kinh doanh mỗi niệm đều là tự tư tự lợi. Nếu không tự tư tự lợi thì còn làm ăn gì nữa? Thế nhưng cứ như vậy mà tiếp tục về sau, tương lai nhất định ở ba đường ác. Phải làm thế nào để con kinh doanh lại có thể đến thế giới Tây Phương Cực Lạc đi làm Phật? Câu hỏi này rất hay. Kinh doanh vẫn có thể đến thế giới Tây Phương Cực Lạc đi làm Phật. Chỉ cần bạn đem ý niệm chuyển đổi lại. Kinh doanh ta cần phải kiếm tiền hay không? Cần. Vẫn cứ phải kiếm tiền. Kiếm tiền mở rộng sự nghiệp của bạn. Thế nhưng bạn phải nên biết, nếu như bạn kiếm được để chính mình thọ dụng, gia đình của bạn thọ dụng, cho con cái của bạn thọ dụng, vậy thì nghiệp báo của bạn ở ba đường. Bạn kinh doanh một số thương nghiệp này, làm ăn mua bán là vì phục vụ xã hội, là vì lợi ích chúng sanh. Quyết định không phải vì tự tư tự lợi. Bạn tương lai thành Phật, tương lai làm tổ. Ý niệm trong một niệm chuyển đổi lại. Chúng ta đã từng nghe nói, nơi đây ngày trước có một vị đại thương nhân tên Trần Gia Canh. Sự nghiệp kinh doanh của ông rất lớn, kiếm được không ít tiền. Tiền kiếm được đều xây trường học, xây tiểu học, xây trung học, xây đại học, tạo phước xã hội. Nghe nói tuổi già, kiểm tra sức khỏe, bác sĩ nói ông không đủ dinh dưỡng. Có được nhiều tiền như vậy mà dinh dưỡng không đủ, chẳng phải buồn cười hay sao? Tại vì sao không đủ dinh dưỡng? Đời sống của chính mình rất thanh khổ, không có hưởng thụ, không nghĩ đến làm chút thức ăn ngon để ăn, tìm bổ phẩm tốt không có. Tiền kiếm ra được đều dùng vào xã hội, đều giúp cho người khác. Con người này là Bồ Tát. Bồ Tát vì sao không thể phát tài? Phát tài được càng nhiều càng tốt. Người khổ nạn liền có phước. Cho nên Bồ Tát học Phật, bất cứ một nghề nghiệp nào đều có thể học Phật, quyết định không có chướng ngại.
Sự việc dưỡng sinh lợi ích có thể làm, nghề nghiệp nào cũng có thể làm, quyết không phải vì chính mình, là vì phục vụ xã hội, vì lợi ích chúng sanh. Đây chính là Bồ Tát. Phàm cùng thánh chính ngay ý niệm. Một niệm vì mình là phàm phu, mỗi niệm vì chúng sanh là thánh nhân. Chúng ta phải giúp đỡ cái xã hội này. Quan trọng nhất là giáo dục. Làm thế nào giúp trẻ nhỏ của hiện tại có thể tiếp nhận giáo dục thánh hiền? Làm thế nào giúp quần chúng của xã hội có thể giác ngộ hồi đầu? Việc này quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Tôi trở về từ Malaysia, xem thấy Malaysia có một số trường trung văn đề xướng trẻ nhỏ đọc kinh. Đây là việc tốt. Trẻ nhỏ sức ghi nhớ rất tốt. Cả ngày hôm qua, con trai lớn của Đăng Tư Lý, Lý Kim Hữu, năm nay 9 tuổi, theo bên tôi cả ngày. Chúng tôi ở trên xe dạy chú đọc đại học. Kinh phía trước của đại học, một đoạn văn này chú đọc 5 lần thì có thể thuộc. Đây là bình thường. Sau 5 lần thì có thể thuộc. Gấp sách của chú lại, bảo chú đọc 100 lần. Đại khái đọc hơn 1 giờ, từng lượt đọc qua 100 lần. Chú có lòng tin. Sau đó tôi nói với chú ấy, đại học, trung dung, luận ngữ đóng chung là một quyển. Tôi nói, ta cho con thời gian 1 năm, con y theo phương pháp ta dạy con, mỗi ngày đọc một đoạn. Sau khi học thuộc cái đoạn này, lại đọc 100 lần. Ngày mai đọc cái đoạn sau, phải đem cái đoạn phía trước ôn tập lại 1 lần. Mỗi ngày ôn tập như vậy. Chỉ cần 1 năm, quyển sách này con sẽ học thuộc lòng được lào lào, cả đời không thể nào quên đi. Đối với trẻ nhỏ mà nói, một ngày chỉ cần dùng 1 giờ đồng hồ. Gia trưởng phải cố gắng đốc thúc. Ngay trong 1 năm, 3 bộ sách này liền hoàn thành. Năm thứ 2 học xong Mạnh Tử. Thời gian 2 năm thì học xong Tứ Thư rồi. Mỗi ngày chỉ cần 1 giờ đồng hồ. Đây là nền tảng quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Tôi nói với một trẻ nhỏ trong nhà của bạn dùng công học như vậy, họ anh em chị em có 5 người, 4 người khác đều sẽ bắt chước theo. Không theo thì sao? Không theo thì tương lai tụt hậu, không thể theo kịp. Một nhà có thể làm như vậy. Thân bằng quyến thuộc của họ đến thấy, đứa nhỏ này ngay trong 1 năm Tứ Thư đều có thể học qua. Tôi nghĩ nhà nhà đều sẽ dạy con cái của họ cùng nhau học tập. Không học tập thì thế hệ tiếp theo không thể theo kịp. Vậy thì do đây có thể biết không khó. Khó ở người lớn xem thường, không có dạy chúng.
không có xúc tiến chúng. Ngày ngày phải xúc tiến, phải xem thấy chúng đọc sách, học thuộc lòng. Đến mười mấy tuổi, chúng ta ngày trước là 13 tuổi, trí tuệ dần dần khai, lại giảng dạy cho chúng. Hiện tại chỉ học thuộc, không giảng. Lợi dụng sức ghi nhớ của chúng. Đại khái 6-7 tuổi đến 12 tuổi, ở độ tuổi này sức ghi nhớ rất tốt. Giáo học cổ xưa của chúng ta có trí tuệ, cũng phù hợp quan niệm khoa học của ngày nay đã nói. Tinh thần của khoa học lợi dụng ngay trong sinh mạng trưởng thành của con người. Mỗi một giai đoạn có ưu điểm của mỗi một giai đoạn. Lợi dụng cái ưu điểm này, trẻ nhỏ ký ức là ưu điểm của chúng. Đến thanh thiếu niên vào lúc này, lý giải là ưu điểm của chúng, thì giảng dạy cho chúng nghe, để cho chúng rõ lý, biết được chính mình đối nhân sự thế tiếp vật phải nên làm như thế nào. Đây là giáo dục. Cẩn dịch vọng tây cư sĩ. Địa chỉ email vọng tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Chân thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sinh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.